mày cơm mày không ăn nữa thôi, biết mà ăn cái gì bây giờ. Là tắm mày không có làm gì đâu. Nước sình nè, tắm vô vùng không đây nè, là tắm chưa in thấy không? Xong rồi đó. Để đi uống lòng cho nó ráo đi, cho nó mau khô. Mày ở với tao dài đây thôi, chứ mày không ăn thứ với mày không ăn nữa, không biết tao không biết nói anh treo nữa. Đứng rồi đi cho nó ấm. Cơm nè, nghe sạch để cho nó nứt khổ quá.
kiếm dây bó lại đi. Đất hả mày? Quá đẹp. Bữa giờ khách cho ông cụ được mấy tỏi rồi hả ông cụ?
Còn giải luôn chưa ai dùng. Thôi, có gì nữa cô. Bán nhanh nhanh đi, chứ không rõ ràng con vô đúng rồi. Bữa này cũng sau mình bán đi. Nó quay hình chút xíu. Cảm ơn nha. Cái này không có, con lấy cái khác nha. Không có là nó gần nhau. Là nó y hệt như vậy nhưng mà hạng khác. Hãng Rau biển này mình hay bán nè. Không, thì quả lắm. Y như nhau. Ơi lần này còn 2 vị của ông, 1 vị với anh. Cái này còn 2 vị. Dạ 2 vị. Đủ à, y như nhau. Ông uống là con về lại hàng. Dạ 34. Đó nè. Dạ con đợi thôi.
200. Ngon á, giờ đi bắt ở đây còn Mai mới bắt nữa. ông đi bắt hết trơn mua ai. Đừng cái về lo nấu cơm ăn cái đã. Sau đó, người đàn ông thay mặt cô bé xin lỗi và nói cháu, bé không biết gì rồi, nhanh chóng rời đi. Lúc này, người phụ nữ vẫn còn bực bội trong lòng. Cái mặt đi. Muốn khá động nghe. Được rồi. Muốn khá động gì? Trời ơi em bán cho anh có. Rồi 25.000. Đây. Rồi 25.000 là thêm một con nữa Rồi, nha. rồi, cảm ơn nhiều. Có con đạp năng lượng này nữa hả? Không, bóng đèn thường á. Quay gì vậy? Người ta quay phim. Quay phim á. Cái gì vậy? Ồ, đỡ quá. Bắt được mấy cái ốc quen. Cũng được mấy trăm. Hay quá. Bắt ốc. Đi bắt ốc. Bắt ốc. Đi đâu kia. Đâu kia kiếm mớ ốc mà. Rồi, thì nó giờ công lanh chanh như hành cũng ngon ạ. Thơm phức. Rồi. Cái này cho nó có thể. Chắc cho nó nhiều vô. Nó có thể.
chết ăn bệnh. Rồi đó. Đó. Ngon lắm. Vậy ông thích thì thôi nha. Nha. Chạy mà. Ơi, tỉnh rồi. Xong rồi. Ồ, ngon. Ôi da. Ngon quá. Đã.
to tung. Xương. Xương. Ăn không hết rồi. Đây là đây. Rồi. Yên ngủ rồi. Trong cái sân nước khỏe rồi. Có đám hồng. Cũng may cũng hay. Giờ bán đâu rồi mua đó còn đỡ quá. Thành tình vậy là thích. Im lặng, không có tiếng động gì hết. Tự nhiên con người thấy im lặng thanh tịnh vậy đó, con người thấy nó khỏe. Kiếm được gấu quy nè. Bữa năm cái lâu không vậy. Phải kiếm mùa gấu tự rồi tính. Làm không chưa có ngày nghỉ rồi chứ. Cố làm cho nó trong nó mới khỏe được. Còn